tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Phụ kiện Máy tính. Hiện tại trên bàn của mình đang có hai con, đó là K8 và K6. Đây là phiên bản mới nhất của nhà cây Tron và đang được bán với mức giá từ 1,4 triệu cho đến 1,6 triệu một con. Tính ra giá này thì cũng không mấy khác biệt so với những sản phẩm trước. K8 ở đây là bản nhựa không hot swap, còn K6 là bản nhôm có hot swap, sẽ dễ dàng cho các bạn thoải mái trải nghiệm các loại switch mới. Hai con này là bản không led và không có gì khác biệt cả, chỉ khác biệt ở phần layout mà thôi. Layout của K6 là 65% gồm 68 phím, được tối đa hóa không gian làm việc nhưng mà vẫn giữ lại các phím quan trọng và phím đa phương tiện. Còn layout của K8 là TKL gồm 87 phím, là hầu như là gồm đủ hết tất cả các phím để cho các bạn có thể trải nghiệm hết tất cả các năng suất làm việc của mình. Và cái phần chú tâm nhất ở đây có lẽ chính là cái dàn hay cáp đã trang bị một màu mới tươi tắn hơn so với những màu cũ trước kia. Cả hai con này đều có thể kết nối tối đa lên 3 thiết bị và kết nối qua Bluetooth. Có thể chuyển đổi mượt mà từ điện thoại qua iPad, vẫn rất là mượt xuất sắc. Ngoài ra thì có cả không dây hoặc có dây để tùy theo cho các bạn có thể tiện lợi di chuyển dễ dàng hơn. Và có một điều ở đây thì mình nghĩ ai cũng biết rồi, đó là cây Tron thì luôn luôn tương thích với cả Mac lẫn cả Windows. Kích thước và trọng lượng vừa phải, thuận tiện cho việc di chuyển. Cái tổ hợp phím lúc đầu sẽ rất là khó khăn cho những bạn mới bắt đầu sử dụng, nhưng mà mình nghĩ là các bạn sẽ phải tìm hiểu kỹ một chút xíu thì các bạn sẽ thấy được cái sự tiện lợi của nó như thế nào. Có hai công tắc nằm bên hông phím, công tắc kết nối Bluetooth và công tắc chuyển đổi hệ điều hành. Dung lượng pin là 4000mAh. Cả hai phiên bản này đều không có đèn nền, cho nên có thể sử dụng lên đến tối đa là 2 tháng, 8 giờ cho một ngày sử dụng và 570 giờ cho một lần sạc.